học sinh thật vui ghê, làm cho ai cũng muốn quay về, cười giòn tan hòa tiếng hát khúc ca rộn vang, cùng đùa vui cùng mơ ước, cầm tay ta bước trên con đường, từng khoảnh khắc đậm đà cho lòng thêm vấn vương. Nhớ đến những phút giây mình cùng ngồi trò chuyện nơi đây, dòng chơi vui đùa theo tháng ngày. Có những lúc ghét nhau, rồi hôm sau lại chợt quên mau. Giờ ta chơi vẫn sáng lớp bên ta cùng đá cầu. Kỷ niệm đó mãi chẳng thể quên. Giờ học cứ mỗi lúc mùa thi đến, cùng sẽ chia bao. Nếu được chọn, ta vẫn muốn chìm đắm trong cái tuổi thanh xuân ấy một lần nữa. Giờ làm sao để quên tháng năm đó in sâu vào trong tim. Ngày nào dòng trời đã bỏ quên những âu sầu. Mùa hạ say màu nắng khát khao những cơn mưa rào thân yêu. Tạm từ nhau có những thứ ta chưa kịp nói ra. Mời, đang quạo.
này lòng đồ cái con gái lắm nè. Trời ơi, tụi nó chạy chơi nhau không? Tụi nó mấy thằng là tụi nó chạy con rồi. Cái gì? Thì luôn á. Trời, đi không con? Trời ơi. Thôi không sao, thầy nhầm một xíu. Số con chuẩn bị có tiền cô nè. Mua vé số gì vậy con? Okay. Thì cũng vậy thầy, có gì không? Thì con nhớ mua vé số nha con. Đây. Ê, trả tiền. Ngồi nữa. Ê lâu rồi, không thấy không biết tụi lớp mình giờ nó làm sao không? Không thử gọi cho tụi nó thử xem. Không biết tụi nó giờ có muốn đi học lớp không nữa. Thì rồi hỏi thử có học lớp hay không. Bà còn nhớ tới tụi nào, đứa nào không? Gọi cho ăn đi thử. Ờ, đúng không? Ôi alo. Ờ sao? À học lớp á hả? Rồi. Vậy nha. Yeah.
để mình được sống trọn vẹn khoảnh khắc thiêng liêng lúc này, để đừng quên lãng, để đừng phai nhạt, để lần cuối ta bên nhau sẽ kéo dài mãi mãi. Mình cùng nhau đắng mang trước giây phút chúng ta chia xa, thời học sinh lướt qua nhanh như giấc mơ không trở lại. Mình phải trải qua mà đừng khóc mà, bọn mình sẽ lớn, sẽ đi trên những con đường mới, bạn ơi. Ê, bố. Chúng ta mất 4 năm cấp 2 để kỳ vọng vào 3 năm học cấp 3. Chúng ta mất 3 năm cấp 3 để khát khao về 4 năm đại học. Chúng ta mất 4 năm đại học để nhớ về 7 năm trung học. Cuối cùng chúng ta mất cả đời để tưởng niệm về tuổi trẻ của chúng ta.